chào bà con. Chào mừng bà con đã quay trở lại với kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Với mong muốn tất cả bà con đều có thể xử lý tốt những bệnh cơ bản thường gặp nhưng lại nguy hiểm trong chăn nuôi, Dr. Vet rất mong muốn những video chuyên môn này có thể được chia sẻ thật nhiều đến với bà con để bà con có thể theo dõi, làm theo và áp dụng vào trong chăn nuôi tại chính gia đình nhà mình. Tiếp tục chuỗi chuyên đề những bệnh cơ bản thường gặp nhưng nguy hiểm trong chăn nuôi. Ngày hôm nay, Dr. Vet sẽ cùng bà con tìm hiểu bệnh cầu trùng ở trên gà. Bà con hãy chú ý, ở bệnh cầu trùng, lứa tuổi hay mắc nhất đó chính là từ 2 đến 8 tuần tuổi. Tất nhiên, gà lớn cũng có thể mắc bệnh, nhưng chắc chắn sẽ ít hơn gà nhỏ. Chúng ta hãy cùng thăm khám một đàn gà 6 tuần tuổi đang mắc bệnh cầu trùng. Đầu tiên, gà cũng có một số biểu hiện chung như: thứ nhất, ủ rũ, bỏ ăn, nằm bẹp một chỗ. Thứ hai, mặt mũi nhợt nhạt, trắng bệch do bị mất máu. Thứ ba, triệu chứng điển hình nhất của bệnh cầu trùng đó là nằm ở phân. Phân gà bị bệnh cầu trùng sẽ có lẫn máu nên phân thường sẽ có màu đỏ gạch, màu cà chua hay phân sáp, phân sô-cô-la. Nhiều khi lại còn có cả trạng thái phân trắng nữa. Quan sát màu phân gà khá là quan trọng để chúng ta chẩn đoán bệnh cầu trùng. Nên bà con hãy xem thêm một vài hình ảnh mà chúng tôi quan sát chụp lại được ở đàn gà đang nhiễm bệnh cầu trùng. Vậy tại sao lại có những màu phân khác nhau như vậy? Bởi vì bệnh cầu trùng có thể xảy ra ở hai vị trí ruột khác nhau, nên mới có hai thể bệnh, đó chính là bệnh cầu trùng manh tràng và bệnh cầu trùng ruột non. Để chẩn đoán được hai thể bệnh này và đưa ra được phác đồ điều trị chính xác, bà con hãy quan sát màu phân, sau đó nhớ mổ khám để chẩn đoán thêm chính xác. Hai thể bệnh này có phác đồ điều trị khác nhau và chi phí điều trị cũng khác nhau. Nếu bà con chẩn đoán nhầm lẫn, dùng thuốc không chính xác, thì điều trị vừa không khỏi bệnh, lại vừa tốn kém thêm chi phí. Như vậy, qua hình ảnh màu sắc phân gà, bà con đã sơ bộ chẩn đoán được đây là bệnh cầu trùng. Và để chính xác hơn, bà con nên mổ khám để đưa ra phác đồ điều trị phù hợp nhất. Tiếp theo, chúng ta hãy cùng mổ khám một đàn gà đang có biểu hiện ỉa ra máu tươi mà chúng tôi nghi ngờ đó là bệnh cầu trùng manh tràng. Khi mổ khám, bà con nên chọn những con gà yếu, sắp chết hoặc vừa chết. Không nên chọn những con đã chết quá lâu, vì như thế, khi mổ khám, bệnh tích sẽ không được rõ ràng. Bà con chú ý các thao tác mổ khám để có thể làm theo tại nhà mình. Gà chết do bị cầu trùng, mặt trắng nhợt nhạt do bị mất máu. Khi quan sát manh tràng, bà con sẽ thấy manh tràng sưng to. Và khi cắt ra, bên trong xuất huyết, chứa rất nhiều máu. Manh tràng rất gần hậu môn, đó chính là lý do vì sao khi ra ngoài theo phân, máu vẫn có màu đỏ tươi. Và đây là một điều chú ý, bà con nên nhớ khi bệnh cầu trùng manh tràng thì phân sẽ có lẫn máu màu đỏ tươi. Chúng ta tiếp tục mổ khám con thứ hai ở trong đàn. Để khâu chẩn đoán được chính xác, bà con nên chọn mổ từ 2 đến 3 con. Thao tác mổ khám thì rất đơn giản, nên hy vọng bà con có thể theo dõi kỹ để có thể làm theo được. Ở con thứ hai này, manh tràng cũng sưng rất là to, to hơn cả con thứ nhất. Khi cắt ra, manh tràng chứa rất nhiều máu. Và không còn nghi ngờ gì nữa, chúng ta có thể chẩn đoán chính xác đàn gà này đang bị cầu trùng manh tràng và ở trạng thái rất nặng. Ca bệnh này có thể là do chủ trại quá lơ là, không thường xuyên quan sát những biểu hiện của đàn gà. Mặt khác, lại không biết cách mổ khám, nên khi liên lạc với chúng tôi, đàn gà đã ở trạng thái quá nặng. Chúng tôi tin chắc rằng nếu bà con có thể tự tay mổ khám thì sẽ không bao giờ để đàn gà trong tình trạng nặng như thế. Chúng tôi mời bà con nhìn lại hình ảnh manh tràng để bà con có thể biết chính xác vị trí khi mổ khám. Với đàn gà bị nặng như trên thì điều trị sẽ rất khó khăn và lâu khỏi. Những con nặng quá có thể chết. Đó là cầu trùng manh tràng. Và với cầu trùng ruột non thì chúng tôi mời bà con cùng mổ khám một ca bệnh đang bị cầu trùng ruột non. Ở ca bệnh cầu trùng ruột non xuất huyết, bên trong có chứa rất nhiều máu. Do ruột non dài và xa hậu môn nên khi ra ngoài theo phân, máu đã bị sẫm lại, nên phân sẽ có màu sô-cô-la hay còn gọi là phân sáp.
Qua 2 video mổ khám thực tế trên, hy vọng bà con đã biết cách mổ khám bệnh cầu trùng và phân biệt được đâu là cầu trùng manh tràng và đâu là cầu trùng ruột non. Với bệnh cầu trùng, bà con chú ý nguyên tắc điều trị bệnh cầu trùng như sau. Thứ nhất, do trứng cầu trùng theo phân ra ngoài môi trường nên việc thu dọn và thay mới chất độn chuồng, sát trùng chuồng trại, tiêu diệt mầm bệnh là rất quan trọng để cắt đứt vòng đời của cầu trùng. Thứ hai, dùng ngay vitamin K để cầm máu, chống chảy máu cho gà. Với sản phẩm vitamin K, bà con có thể tham khảo sản phẩm Vitac WS được phân phối bởi công ty Thái Việt Pharma. Thứ ba, dùng thuốc đặc trị tiêu diệt cầu trùng. Do cầu trùng rất dễ bị kháng thuốc nên nếu bà con dùng một loại thuốc quá lâu thì hiệu quả điều trị sẽ không cao. Vậy nên bà con lưu ý thay đổi một số loại thuốc khác để điều trị sẽ mang lại hiệu quả cao hơn. Bà con có thể tham khảo một số loại thuốc đặc trị bệnh cầu trùng như sau. Với bệnh cầu trùng ruột non, bà con có thể tham khảo sản phẩm Baycock của Bayer, Intracock Orange của Interchemie Hà Lan, Toncharin Orange của VB Pharma, Amprocock WS của Interchemie Hà Lan. Với bệnh cầu trùng manh tràng, bà con tham khảo những sản phẩm sau: Dilacock Orange của VB Pharma, ESV3 của VB Pharma. Hiện tại, tính nguy hiểm của bệnh cầu trùng nằm ở chỗ hay kế phát với các bệnh khác. Để có thể chẩn đoán và đưa ra phác đồ điều trị chính xác ở những trường hợp kế phát này, chúng tôi xin hẹn bà con ở video tiếp theo với chuyên đề điều trị bệnh cầu trùng và những bệnh kế phát. Rất mong bà con sẽ quan tâm và chú ý theo dõi. Một lần nữa, chúc bà con chăn nuôi thành công. Xin chào và hẹn gặp lại!